Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình làm clip để trao đổi với các bạn là dùng Revit, nhất là những bạn mới sử dụng hoặc là mới học Revit, cách để chúng ta có thể chỉnh được một cái view detail cho nó đẹp và ngay ngắn trước khi chúng ta đưa vào trong các cái bản vẽ của dự án. Nội dung của clip thì sẽ gồm có 3 nội dung chính như sau. Nội dung thứ nhất đó là những cái tinh chỉnh ban đầu về trong cái setting của một cái view, sao cho nó gọn gàng, nó hợp lý, để chúng ta trình bày được các chi tiết ở trong bản vẽ cho nó đầy đủ thông tin. Cái nội dung thứ hai đó là cái cách chỉnh cái đường viền của các cái view chi tiết. Thì ở trong cái nội dung thứ hai sẽ có hai cách, trình bày hai cách với các bạn, và mỗi cách sẽ nói đến ưu nhược điểm riêng nhé. Và nội dung thứ ba đó là những cái lưu ý đối với những bạn mới triển khai kiến trúc với Revit, về cái cách trình bày các cái chi tiết ghi chú ở trong một bản vẽ như thế nào để chúng ta có được một cái bản vẽ rõ ràng để thông tin mà vẫn đẹp. Thì đó là ba cái nội dung muốn nói đến ở trong cái clip này. Nếu như các bạn cảm thấy nội dung chia sẻ trong clip nó hay và nó hấp dẫn và có ích cho công việc của bạn thì các bạn hãy giúp mình một like, một share và comment nhé. Nếu như bạn nào chưa sub kênh thì các bạn có thể là sub kênh để có thể nhận được những thông báo khi có những video trao đổi mới nhất về các cái nội dung ở trên kênh. Và bây giờ chúng ta đi vào trong nội dung chính của clip. Đối với nội dung đầu tiên, khi mà các bạn muốn triển khai chi tiết cho một bộ phận nào đó ở bên trong bản vẽ thì chúng ta sẽ dùng các cái công cụ như các cái clip trước mình đã trao đổi với các bạn trong cái series Revit A to Z, đó là chúng ta dùng Call Now, chúng ta dùng Detail View để chúng ta tạo ra. Và khi các bạn dùng Call Now hay Detail View mà các bạn tạo ra một cái view mới hoàn toàn thì nó không giống như mình đang trình bày ở trên này đâu, nó không giống như những cái view mà chúng ta sẽ phải có những cái setup đầu tiên. Những cái setup đó là cái gì? Đối với những bạn mới bắt đầu triển khai bằng Revit thì các bạn lưu ý giúp mình, khi các bạn gọi ra một cái Detail View chẳng hạn thì các bạn sẽ phải để ý là chúng ta sẽ có cái khung, gọi là chúng ta ở trong cái vùng view property của view này, nó sẽ có ba cái dấu kiểm này. Cái thứ nhất là cái crop view. Khi mà cái dấu kiểm này được tích vào thì có nghĩa là cái view của chúng ta đã được crop nghĩa sao, tức là chúng ta muốn hiển thị cái này thôi, chi tiết của này thôi thì nó sẽ chỉ hiển thị cái này thôi. Còn nếu như các bạn mà bỏ cái crop này đi á thì cái view này nó sẽ hiển thị toàn bộ tất cả như một cái view tầng tổng cộng, hoặc là một cái view mặt cắt tổng cộng. Thì đó là cái chức năng đầu tiên. Cái chức năng thứ hai đó là cái crop region visible, là cái thông số thứ hai này. Cái này là cho phép chúng ta, cái này có nghĩa là ẩn hiện cái viền crop của cái view. Ví dụ như chúng ta đang có dấu tích ở đây, đối với cái view này mình đang để dấu tích ở đây thì mình sẽ dùng cái này mình đánh dấu tích. Và nếu như các bạn không muốn hiển thị cái viền giới hạn này thì các bạn có thể là đánh dấu tích vào đây để chúng ta bỏ đi, như vậy thì nó sẽ không còn cái viền này nữa. Thì đó là cái tinh chỉnh thứ hai. Ở trong cái ví dụ file Revit A to Z này, những cái view liên quan đến vệ sinh mình làm ở trong cái clip trước thì mình lại dùng cái tùy chọn là hiện cái đường này. Trong khi đó ở trong cái các cái clip trước nữa, đối với là clip triển khai về cầu thang chẳng hạn, cái cầu thang trước nhà, thì các bạn thấy là trong cái view này mình lại bỏ đi cái crop region visible. Như vậy thì cái này nó sẽ liên quan đến nội dung thứ ba của clip. Thì đến cái nội dung thứ ba mình sẽ trình bày với các bạn là khi nào bỏ và khi nào giữ nguyên nhé. Chúng ta quay lại với lại cái mặt bằng WC3 này thì chúng ta có thêm một cái nữa, đó là cái annotation crop. Thì cái này có nghĩa là sao? Cái này các bạn để ý nè, đối với một cái khung crop region visible thì đối với Revit nó sẽ quản lý cho chúng ta là ở dạng hai cái khung, một cái khung là cắt ở trong đây và một cái khung mà nó sẽ bao ở bên ngoài bên này. Thì như vậy khi các bạn mà bỏ dấu tích ở đây đi á thì những cái đường kích thước và đường ghi chú mà nó nằm ở ngoài viền này á, nó sẽ vẫn hiện lên. Còn nếu như các bạn mà đánh dấu tích vào đây, các bạn sẽ thấy là những cái ghi chú mà các bạn thực hiện ra bên ngoài khỏi cái viền an toàn của cái crop region visible thì nó sẽ không có hiện lên. Như vậy thì đối với lại cái detail view thì chúng ta sẽ bỏ cái này đi, và chúng ta để làm gì, để chúng ta có thể có thêm cái không gian ở bên cạnh này, chúng ta ghi chú những cái thông tin cần thiết. Ví dụ như ở trong cái bản vẽ này là mình ghi chú những thông tin về trang thiết bị ra bên hông bên này, và thậm chí chúng ta có những cái đường ghi chú kích thước nó ra bên hông cái này. Như vậy tóm lại những cái setup ban đầu của một cái view, ví dụ như một cái view mặt bằng, một cái mặt bằng như thế này, thì chúng ta cần lưu ý quan trọng đó là chúng ta sẽ đặt dấu tích vào trong cái crop view, để nó crop view này, điều này chắc chắn là đi theo mặc định của một cái view rồi. Cái thứ hai là sẽ bỏ dấu tích ở trong cái annotation crop để làm gì, để chúng ta có thể ghi chú được ở bên ngoài và bên cạnh này.
đối với lại cái view mặt cắt chi tiết, ví dụ như trong cái mặt bằng vệ sinh này chúng ta có một cái mặt cắt chi tiết, ví dụ chúng ta có cái mặt cắt này thì đối với một cái view mặt cắt thì chúng ta sẽ cần những cái tinh chỉnh gì, thì nó thứ nhất là những cái chỉnh về cái crop view, khung crop view thì nó giống như là trên mặt bằng. Ngoài ra đối với mặt cắt thì các bạn sẽ còn phải chỉnh thêm một cái nữa là các bạn sẽ vào trong bảng VG nhé, là cái bảng mà chỉnh hiển thị đối tượng ở trong cái này, thì chúng ta sẽ có tìm đến cái tab là Annotation Category, là những cái thông tin liên quan đến cái đường ghi chú, những cái ký hiệu ở trong bản vẽ này, và chúng ta sẽ tìm đến cái mục section và các bạn bỏ cái dấu section này đi và chúng ta bảo OK. Còn nếu như mà các bạn không bỏ section này thì chúng ta sẽ có chuyện gì xảy ra, thì các bạn sẽ thấy là ở trên cái view mặt cắt detail của nhà vệ sinh này nó sẽ hiện những cái ký hiệu của cái mặt cắt tổng của nhà. Nếu như có một cái mặt cắt tổng mà nó đi qua khu vực này rồi nó hiện luôn cả ký hiệu của cái mặt cắt ngang của phòng vệ sinh này nữa. Đây chỉ là ký hiệu thôi, và nếu như các bạn muốn thì các bạn cũng có thể tắt thủ công là bằng cách nè, các bạn chọn kích chuột phải và các bạn chọn là hide in view, có thể là hide element hoặc là hide category. Nhưng mà cách làm nhanh hơn là chúng ta sẽ vào trong bảng VG hay là cái nút công cụ của nó ở đây, và các bạn tìm đến annotation và các bạn tắt cái section đi đó, và chúng ta chúng ta tắt cái section này đi nha. OK, và chúng ta sẽ có được một cái view mà nó không có những cái đường như vậy. Thì đối với những cái view mặt cắt của detail thì chúng ta lưu ý cái chuyện đó nữa. Như vậy thì đó là những cái setup cơ bản nhất đối với lại một cái view. Và khi mà các bạn đã có những cái setup chuẩn như thế rồi, ví dụ như đây là cái bộ bản vẽ liên quan chi tiết vệ sinh, thì như vậy chúng ta sẽ có là cái bản vẽ mặt bằng. Như đây là mặt bằng kích thước chi tiết của một phòng vệ sinh, thì chúng ta khi mà chúng ta đã ổn định những cái tinh chỉnh rồi thì để tiết kiệm thời gian cho việc, ví dụ trong cái nhà này chúng ta có 4 phòng vệ sinh chẳng hạn như vậy, tiết kiệm thời gian cho việc triển khai những phòng vệ sinh sau và các cái view sau chúng ta không cần phải chỉnh nữa, thì Revit nó có một cái tính năng đó là save cái tinh chỉnh của bạn thành một cái gọi là cái view template. Đây là gọi là cái view template. Ở đây hiện nay cái nút này nó đang nâng nữa, ngày chúng ta không có view template nào hết. Thì khi mà chúng ta đã xác định đây là một cái view chuẩn để chúng ta trình bày kích thước rồi thì các bạn có thể là chọn vào cái nâng này. Mình xin lỗi, thì các bạn sẽ vào trong này Graphic Display Option nhé, và chúng ta sẽ lưu tất cả những cái vấn đề này lại ở dưới dạng là Save as View Template. Và khi mà Save View Template thì các bạn lưu ý cho là các bạn cũng quản lý cho nó thật kỹ cái View Template này để tránh tình trạng đó các bạn xài nó tràn lan hoặc là tạo rồi các bạn sử dụng tràn lan. Ví dụ đây là cái View Template dành cho mặt bằng của một phòng vệ sinh, thì các bạn chỉ cần là đặt tên rõ ra, ví dụ mặt bằng WC, và cái mặt bằng này để mình dùng để tinh chỉnh về mặt kích thước, mình thể hiện những cái thông tin về mặt kích thước chi tiết, hoàn thiện cũng như là cao độ, cho nên là mình sẽ đặt là ví dụ như triển khai, hoặc là mình đặt đây là kích thước nha, rồi ta bấm OK. Và trong này nó sẽ cho chúng ta xác nhận lại một lần nữa là trong cái này thì chúng ta sẽ lưu lại những cái gì. Ví dụ như là chúng ta sẽ lưu lại những cái này, các bạn muốn cố định luôn cả cái tỷ lệ bản vẽ thì các bạn tích vào trong cái mục này. Còn sau này các bạn không thích những cái gì đó khác thì các bạn có thể là bỏ qua, hoặc là các bạn cập nhật thêm thì các bạn sẽ lấy thêm vào trong này. Ví dụ chúng ta tích vào trong cái này, chúng ta bấm đây, hoặc là chúng ta thêm cái override annotation chẳng hạn như thế, chúng ta có thêm những cái chỉ số này thì chúng ta đưa hết vào trong này chẳng hạn như thế, hoặc là các bạn có thể là bỏ qua những cái vấn đề này và chúng ta bấm OK. OK. Thì như vậy thì đối với cái view template này thì các bạn lưu ý là chúng ta sau khi chúng ta tạo ra xong thì chúng ta có thể là đưa nó vào trong này đó, và chúng ta đối với cái view template này là như vậy. Thì như vậy thì chúng ta sang cái mặt bằng, ví dụ như ở trong này mình có trích ra một cái bản vẽ của một cái phòng vệ sinh khác nhưng mà mình chưa có chỉnh gì hết đó, mình có thể là mình sẽ lấy ngay cái ví dụ như trong này cái view template để cho nhanh, đúng không, thì chúng ta sẽ dùng cái view template là mặt bằng WC và kích thước và chúng ta chỉnh. Và những cái gì chúng ta ví dụ như cái này, đây là những ký hiệu mặt cắt bị dư thì chúng ta có thể là tắt nó đi, hai view element thôi, chứ còn ví dụ cái đây là mặt cắt tổng của toàn nhà mà, thì chúng ta có ngay những cái tinh chỉnh mà nó khớp với lại cái mặt bằng trên nào thì chúng ta không cần phải chỉnh lý gì thêm, thì việc ghi kích thước vào là xong. Sở dĩ mình nhắc các bạn là các bạn phải tổ chức cái
tên cho nó hợp lý. Tại vì sao? Vì đối với mặt bằng WC thì trong cái clip trước mình đã hướng dẫn các bạn rồi, đó là chúng ta có mặt bằng kích thước này, chúng ta có mặt bằng lá sàn. Thì trong mặt bằng lá sàn ấy chúng ta lại phải là tắt đi những cái trang thiết bị như vậy. Thì cái việc tắt của các bạn đấy thì các bạn cũng lại tạo thêm, ví dụ như đây là một cái mặt bằng lá sàn chuẩn, chúng ta tắt hết các trang thiết bị cần thiết rồi, thì chúng ta chỉ việc là lại save một cái view template. Ở đây chúng ta sẽ có là mặt bằng WC và các bạn đặt tên là thiết bị. Và nhắc lại một lần nữa là đối với lại một cái view template mà khi các bạn tạo ra rồi thì các bạn muốn cập nhật thêm, nữa các bạn muốn ẩn hiện thêm những thông tin gì, tức là những cái thông tin gì đồng bộ hóa với nhau, thì các bạn kích thêm vào đây. Hoặc là đặc biệt là ví dụ như có những chúng ta có quản lý cái bản vẽ này theo cái cấu trúc là folder 1, folder 2 để đưa về các bộ môn mình đang quản lý, để tránh tình trạng là các cái view sau nó nhận lại cái folder các view trước. Thì các bạn khi các bạn tạo view template thì các bạn nhớ kích bỏ hai này đi. Tại vì sao? Để chúng ta có thể chỉnh thủ công cho từng view nhé, chúng ta không có nhận thêm nữa. Còn nếu như bạn quên cái chuyện này, hoặc là các bạn không biết, các bạn cứ nghĩ là tạo ra view template xong là cái view template nó cố định và các bạn không điều chỉnh được các thành phần bên trong đó, thì các bạn sẽ dẫn tình trạng là các bạn không có hiểu được cái vấn đề cơ bản. Thì các bạn sẽ thắc mắc là tại vì sao em sử dụng cái view template như thế này mà nó không hiển thị như em muốn, hoặc là em chỉnh xong view template rồi em lại không đổi được các cái thư mục của cái view. Thì cái lý do của nó là ở trong này, nếu các bạn muốn nhận view template này rồi, nhưng mà các bạn cái view mẫu này rồi, nhưng mà các bạn không muốn những hạng mục nào, các bạn hoàn toàn có thể thủ công kích bỏ đi để các bạn có thể điều chỉnh thủ công được nha. Và chúng ta bấm OK. Thì như vậy thì chúng ta sẽ chọn cái view mẫu của nó để cho nhanh, đó là ví dụ view thiết bị, chúng ta bấm OK. Tương tự như vậy chúng ta sẽ sử dụng cái template này cho chắc cái phòng WC khác. Và ở trong một bản vẽ chúng ta có rất là nhiều cái view template, cho nên các bạn cố gắng các bạn quản lý cái tên của nó cho nó thật khoa học, và đồng thời chúng ta nắm rõ cái bản chất đó là một cái view template thì nó có những cái mục như thế này để chúng ta khỏi phải chỉnh thôi. Ví dụ như cái này chúng ta đã chỉnh rồi, ví dụ như model display, shadow, sketchy line, lighting, ánh sáng này kia chúng ta đã chỉnh rồi, chúng ta không muốn chỉnh lại nữa mất thời gian thì chúng ta sẽ tạo thành những cái view template ở trong này và xài riêng nhé. Và các cái view template này thì các bạn nên mới bắt đầu làm thì nên tự tạo, các bạn tránh tình trạng các bạn xin file mẫu ở trên nguồn này nguồn kia về. Ngay cả cái file mình đang dùng để hướng dẫn trong các clip cho các bạn, mình cũng dự định là hết cái series về Revit A to Z mình sẽ share một cái file tổng cộng cho các bạn, nhưng mà cũng không mong các bạn lấy cái file này làm file mẫu, tại vì trong này nó có rất là nhiều thứ mình dùng để mình giải nghĩa cho các bạn, mình phân tích ưu điểm khuyết điểm cho các bạn trong từng trường hợp, cho nên nó có rất nhiều thứ ở trong này nó hầm bà lằng. Các bạn chỉ cần tham khảo nắm được cái bản chất của nó và tự các bạn tạo ra view template của mình, tránh sử dụng những cái view template các bạn có sẵn hoặc download sẵn trên mạng, hoặc dùng lại từ người khác mà các bạn không hiểu rõ được cái bản chất của view template, người ta đang chỉnh những cái gì trong đó. Là OK. Thì đó là cái nội dung đầu tiên, đó là những cái setup đầu tiên cơ bản nhất đối với một cái view. Đến cái nội dung thứ hai mình muốn trao đổi với các bạn, đó là cái cách mà chúng ta tinh chỉnh cái viền của một cái view detail. Thì ở đây có hai cách nha, ở đây có hai cách và mình cũng sử dụng cả hai cách ở trong cái file Revit A to Z mình đang làm clip cho các bạn. Cách thứ nhất là chúng ta sẽ sử dụng ngay cái đường viền của cái crop region visible này, và cách thứ hai là chúng ta sẽ tạo riêng. Cách thứ hai chúng ta sẽ tạo riêng. Rồi bây giờ cách thứ nhất là cách nhanh nhất, ưu điểm của nó là cách nhanh nhất. Đó. Cách nhanh nhất là sao? Bây giờ chúng ta sẽ có, ví dụ như các bạn có một cái view nó bình thường như thế này. Lấy ví dụ chúng ta có một cái view đã gọi call out ra như thế này, và chúng ta có một cái khung là crop region visible như thế này. Thì bình thường cái viền này nó là một cái nét liền màu đen, và có rất là nhiều bạn cũng hỏi mình là bây giờ làm sao để chỉnh được cái này giống như ở trên clip của kênh, đó là các bạn mong muốn thành những cái nét đứt, và thậm chí là các bạn thì còn mong muốn là nó đậm hơn. Thì cách đơn giản nhất là cách số 1 đây, là các bạn chỉ việc là chọn cái khung này, các bạn kích chuột phải nhé, và các bạn chọn là override graphic in view by element, xong rồi sau đó thì các bạn sẽ chỉnh ở trong này đây. Bây giờ cái pattern của nó thì các bạn muốn chọn cái nét nào thì các bạn sẽ chọn cái loại nét tương ứng có ở trong này. Ở đây chúng ta ví dụ chọn, các bạn muốn nét đứt thì các bạn chọn là dash. Màu sắc thì các bạn có thể ví dụ thích thì màu sáng, các bạn có thích chọn sang một cái màu khác thì các bạn sẽ chỉnh vào đây. Và cái độ dày của nét thì các bạn có thể thay vì là nét 1 là nét mảnh hoặc là by object thì các bạn có thể chọn nét dày hơn là nét 5, nét số 5 hay là nét số 7, chúng ta bấm OK. Thì đây là kết quả mà chúng ta thu được sau khi chúng ta chỉnh. Thì đây là cách thứ nhất, và cách thứ nhất là cái cách mà nó nhanh nhất, nó thuận tiện nhất cho cái công việc của các bạn.
Cái độ dày của nét thì các bạn tìm đến ở trong cái manage này và cái addition setting này, và các bạn có cái bảng lightweight này thì các bạn sẽ biết được là cái nét ở trong Revit, cái này nhắc lại kiến thức cơ bản này nha, là nét trong Revit nó sẽ quản lý từ số 1 đến số 16, trong đó thì nó sẽ quản lý cái độ dày nét in theo cái từng tỷ lệ của bản vẽ. Ví dụ nét số 1 thì độ dày sẽ là như thế này trong những cái bản vẽ in với cái tỷ lệ khác nhau. Nếu như các bạn thì mới sử dụng, các bạn nên là dùng luôn mặc định của Revit, còn nếu như bạn nào đã sử dụng lâu năm rồi thì các bạn có thể có những tinh chỉnh riêng để cho bản vẽ nó mang phong cách riêng của bạn, hoặc là khi mà các bạn làm việc ở trong các công ty, trong các cái tập đoàn họ có cái quy chuẩn về cái nét bản vẽ riêng thì sẽ cập nhật ở trong cái bảng này riêng. Ok. Và cách số 1 này á, thì ưu điểm của nó là nhanh chóng, tiện lợi cho các bạn chỉ việc là kích chuột phải vào trong cái khung này, và tất nhiên các bạn sẽ phải để lại cái tùy chọn là crop region visible để cho nó hiện được cái khung này. Thì ưu điểm của nó rất là nhanh, các bạn chỉnh rất là nhanh và trực quan. Nhưng mà nhược điểm của nó là gì? Nhược điểm của nó thì theo quan sát cá nhân của mình và kinh nghiệm cá nhân của mình sử dụng hơn 10 năm qua thì cho thấy là cái cách này á, nó có một cái xác suất là các bạn khi in hồ sơ bản vẽ ra thì có một vài bản vẽ chi tiết nó không có hiện cái này, nó xác suất thôi nghe, chứ không phải là 100%, nó cũng không phải là xuất hiện quá nhiều. Có công trình thì mình in toàn bộ hồ sơ nó không bị lỗi gì hết, nó hiển thị đầy đủ và rất đẹp ấy, nhưng mà có những bộ hồ sơ nó vẫn xuất hiện những cái xác suất là có 1-2 khung không làm cách nào để cho hiện được, mặc dù ở trong cái view này chúng ta thấy rất là rõ, và thậm chí dàn trang vào trong cái tờ giấy của project này, của dự án, nó hiển thị rất là rõ, nhưng mà in ra thì nó không thấy. Thì đó là cái nhược điểm mà theo kinh nghiệm cá nhân của mình thì mình nhận thấy cái chuyện đó. Không biết những bạn đã sử dụng lâu năm rồi, hoặc là các bạn đã in nhiều bộ hồ sơ rồi thì không biết là cái trải nghiệm của bạn về cái khung này như thế nào. Nhưng mà xác suất thì nó vẫn có, nếu như mình cũng không biết là bao nhiêu phần trăm, nhưng mà nếu như mà cho mình một con số phần trăm thì mình nghĩ nó vào khoảng là 96-97%. Trong số trường hợp theo quan điểm của mình là như thế, chứ còn mình cũng không chắc lắm, vì cũng không thấy một cái nguồn nào ở trên internet hoặc là trong các trang chính thống về Autodesk sẽ không nó thống kê về cái lỗi này. Và cái này thì mình gặp rất là nhiều trong rất là nhiều năm qua, mình in rất là nhiều bộ hồ sơ, thì có bộ hồ sơ thì dính, có bộ hồ sơ thì nó không dính một cái nào hết, mà có bộ hồ sơ thì dính một vài cái thôi trong tổng số cả trăm tờ giấy in đó. Thì đó là cái nhược điểm. Và cái nhược điểm thứ hai của nó là các bạn sẽ không tùy biến được cái hình dáng theo ý muốn. Ví dụ nhiều bạn thì thích hình tròn rồi thích hình bo góc, người ta không tùy biến được, thì đó là cái nhược điểm số 2, tức là về mặt hình học của nó. Còn đối với lại cái cách thứ hai là cái cách như thế này, là mình sử dụng ở trong các cái bản vẽ ở trong các clip trước là liên quan đến triển khai, ví dụ cầu thang và răm dốc như này, mặt cắt răm dốc đây. Cái cách thứ hai thì mình sẽ sử dụng, nó tốn công của bạn hơn một tí. Đó là sao? Bây giờ mình sẽ thay vì mình để cái crop region visible này nó hiện nó thành một cái viền này, thì mình sẽ tắt nó đi. Nhưng mà trước khi mà mình tắt nó đi thì mình sẽ tạo ra một cái mask. Cái này thực chất nó là một cái mask. Các bạn vào trong annotate này, và các bạn ở trong cái mục mà region này, thay vì tạo region là một cái vùng tô thì chúng ta sẽ tạo một cái mask là masking region này, để cái vùng để che. Thì có cái công cụ này thì khi mà các bạn tạo một cái mask thì mình sẽ vào trong cái edit cái mask này để cho các bạn thấy. Thì khi mà mình tạo cái mask này thì chúng ta cái đường bao này thì mình sẽ tạo bằng cái nét, ví dụ mình tạo riêng một cái loại nét là nét bo viền một cái chi tiết, hoặc là các bạn dùng một cái nét nào đó trong này, ví dụ nét hidden hay là nét demolish hay là nét bất kỳ một cái nét gì trong này. Và các bạn thích bo góc thì góc độ bo là bao nhiêu thì chúng ta có công cụ đây hết. Và sau đó thì mình sẽ offset ra một cái đường viền ở bên ngoài nữa, và cái đường bên ngoài này mình sẽ dùng cái nét là invisible, tức là cái nét này sẽ không nhìn thấy, là mình tạo thành cái mask. Thì cái mask này nó có tác dụng là nó sẽ che những cái bộ phận mà thừa của cái hình chiếu của cái crop view này ở bên đây, và chúng ta chỉ còn hiển thị ở trong cái khuôn viên này thôi. Nếu như các bạn tạo ra dạng hai viền như mình, tức là viền ngoài là cái nét invisible, cái viền trong là cái nét tùy biến của mình, nếu tạo ra một cái mask như thế này và chúng ta sẽ kích chọn nó và xong, thì chúng ta sẽ có một cái vùng giới hạn như thế này. Và cái mask này nếu như mà các bạn ví dụ như ở trong trường hợp này, cái mask này, cái đường viền bên trong các bạn khi các bạn tạo, các bạn phải tạo nhỏ hơn cái khuôn viên của crop view nha. Và nếu như bây giờ mình delete cái này đi thì các bạn sẽ thấy là cái khung hình của mình nó sẽ tràn ra hết cái khuôn viền này. Đấy. Còn mình để lại nó sẽ được cái viền như thế này. Và sau khi mà chỉnh xong cái này rồi thì mình sẽ tắt cái crop region visible đi, mình sẽ không để nữa, mình chỉ để cái viền cái mask thôi. Thì đối với lại cái cách này thì cái nhược điểm của nó là
nó tốn thêm của các bạn thêm một vài thao tác chuột nữa. Mỗi view các bạn sẽ phải tạo ra một cái mask này, nó tốn thêm của bạn thời gian để các bạn trình bày. Nhưng mà cái ưu điểm của nó thì thứ nhất là cái hình học của nó tùy biến được. Các bạn ở trong biên soạn các bạn thích hình vuông, hình bo góc hay là hình tròn, do từng cái chi tiết thì tùy các bạn nha. Cái nét này các bạn cũng tùy biến được. Và có một cái nhược điểm nữa, đó là cái nhược điểm này cũng không hẳn là nhược điểm mà nó thuộc về thao tác của các bạn thôi. Thì khi các bạn làm, các bạn lưu ý là các bạn để lại cái crop region visible này, và tránh tình trạng là cái nét này nó trùng với lại cái nét crop của cái nét crop view nha. Các bạn cho hai nét là cách nhau một khoảng, thì khi mà các bạn in hồ sơ thì nó sẽ không bị lỗi là có nét hiện, có nét ẩn nha. Thì đó là cái cách thứ hai. Thì đối với cái nét ở đây thì ban nãy mình có cho các bạn xem là chúng ta có một cái nét là mình đặt tên là nét bao bì bản vẽ chi tiết. Thì ở đây cách tạo ra thêm những cái nét mà các bạn mong muốn thì các bạn chỉ việc vào trong manage này và các bạn sẽ chọn đến cái lifestyle nha. Khi mà các bạn mở khung lifestyle lên á, thì nó sẽ có cái bảng thống kê nét như thế này, và các bạn ví dụ trong này các bạn sổ ra thì có rất là nhiều cái nét mà mặc định của Revit đang có ở đây. Các bạn muốn tinh chỉnh thêm những cái nét này thì các bạn vào trong cái mục này các bạn chỉnh, và các bạn muốn chỉnh thêm, tạo thêm một loại nét mới thì các bạn chỉ việc chọn new nhé, và các bạn sẽ cho nó vào trong cái thư mục là align chẳng hạn như vậy, và các bạn sẽ đặt tên theo cái tên gọi các bạn muốn. Ví dụ ở đây mình tạo thêm một cái loại nét là nét bo vì mà vẽ chi tiết, và mình sẽ khai báo cho nó đó là cái độ dày nét, đó là nét số 3 chẳng hạn như vậy. Hoặc là các bạn thích thì các bạn tinh chỉnh là thành nét số 5 cho nó dày hơn, màu sắc và cái loại nét cho nó, và chúng ta bấm OK. Thì đó là cái cách thứ hai trong hai cách mà mình muốn truyền tải đến các bạn, trao đổi với các bạn, đó là chúng ta tạo được một cái bo viền theo ý muốn chúng ta. Đó là thông thường chúng ta thích là một cái nét gì đó khác ngoài cái nét thẳng và đen như một cái khung crop view, thì nó có hai cách như vậy. Một cách là chúng ta override ngay cả cái khung crop view, mà cách thứ hai chúng ta tốn công hơn, chúng ta dùng mask. Vậy mình cũng nói đến cái ưu nhược điểm của mỗi cách thế nào trong cái kết quả của các bạn. Đến cái nội dung thứ ba của clip, đó là cái cách trình bày cơ bản trong một cái view detail, làm sao cho nó ngay ngắn, cho nó đẹp. Thì cái này mình trao đổi dưới góc độ là giúp cho những bạn mới chưa có nhiều kinh nghiệm trong việc triển khai bản vẽ và chưa bị bắt lỗi nhiều, thì các bạn nên chỉnh lý những cái điểm như sau. Thứ nhất là trong một cái bản vẽ detail thì chúng ta có rất là nhiều lớp thông tin. Đầu tiên là chúng ta có cái lớp thông tin về kích thước, và với nhiều đường kích thước khác nhau tùy theo độ phức tạp và chi tiết. Thì khi trình bày kích thước thì các bạn cũng nên trình bày cho nó ngay ngắn, tức là khoảng cách giữa các cái đường ghi kích thước này nó phải hợp lý. Thì đối với lại trong Revit thì nó sẽ cung cấp cho chúng ta cái cách chỉnh rất là hay, đó là trong cái edit style của cái dimension này thì các bạn có cái cách khống chế rất là hay, đó là chúng ta sẽ khống chế vào trong cái độ dài. Ví dụ ở đây mình khống chế cái con số là width line length này là 7mm, tức là cái đoạn này cái chân của nó dù chúng ta móc từ cái điểm nào ra thì nó chỉ dài cố định là 7mm tính từ cái đường ngang này đi ra thôi. Đó là cái con số mình khống chế thứ nhất. Cái con số mình khống chế thứ hai đó là các cái thông số về đầu thừa với lại đầu gạch chéo của đường nét thì mình không nhắc lại nữa. Cái mình khống chế thứ hai đó là cái khoảng cách giữa hai đường kích thước với nhau, thì mình cũng khống chế nó ở một cái khoảng cách nhất định. Ví dụ đây là khoảng cách cố định là 7mm, đó là khoảng cách giữa hai đường này. Thì khi mà các bạn khống chế con số này rồi á, thì các bạn di chuyển đường kích thước này. Ví dụ như ở đây là cái khoảng cách nó không đều đúng không? Khi các bạn di chuyển được kích thước thì để ngang cái khoảng cách mà 7, nó sẽ khựng lại một chút, là đổi chế độ bắt điểm của Revit sẽ khựng lại một chút cho các bạn biết được là đến đây là đúng cái khoảng cách là mình chỉnh rồi đó. Thì làm như vậy thì những cái đường kích thước ở đây nó sẽ đồng đều hơn, nó tránh tình trạng là có ví dụ cái đường này với đường này nó gần nhau quá, trong khi đường này với đường này lại sai nhau quá, nó không đều. Nên các bạn nên chỉnh hai cái đó. Đó là cái lưu ý đầu tiên. Cái lưu ý thứ hai đó là những cái thông tin mà chúng ta chú thích, đặc biệt những thông tin về mặt ghi chú ra như thế này, thì chúng ta nên thống nhất với nhau về cái cách thể hiện. Ví dụ như ở đây mình thống nhất với nhau là mình cố gắng mình so những cái chữ này nó thẳng hàng với nhau ở theo cái cạnh như thế này đây. Và thứ hai là cái cấu trúc của những cái đường mũi tên đi ra, lúc nào mình cũng cố gắng là mình giữ cái đường này là cái đường thẳng, cái đoạn này đoạn thẳng, và cái đoạn này là cái đoạn xiên. Thì các bạn mà tốt hơn nữa thì các bạn có thể khống chế luôn cái góc xiên này là đồng bộ với nhau là bao nhiêu cho đẹp. Nhưng mà trong Revit thì nó sẽ cho phép chúng ta căn cái chuyện này rất là dễ. Ví dụ các bạn để ý này, các bạn kéo cái chữ này đó, các bạn so thẳng với nhau thì nó sẽ hiện ra ngay cái snap ở đây.
Đồng thời ngay cả cái điểm này các bạn cũng có thể là so thẳng được với nhau nữa. Cái điểm mà góc khúc này các bạn thấy đưa vào đây có xuất hiện một cái snap, đó là một cái đường giống trục xanh xanh này, thì giúp cho khi mà các bạn cố gắng các bạn trình bày những trường thông tin nó thẳng như thế này, nó ngay ngắn này, nhìn vào trong cái bản vẽ chi tiết nó sẽ không bị rối. Và nếu như mà các bạn ghi chú bên này nó không đủ hoặc nó dày đặc quá rồi thì các bạn sẽ chuyển sang ghi chú bớt những thông tin ở bên này. Các bạn nên ưu tiên là ghi chú thông tin ở bên trái và bên phải trước nha, trước khi các bạn nghĩ đến cái việc ghi chú thông tin ở bên trên và bên dưới. Nếu như một cái detail, một cái chi tiết nó có quá nhiều thông tin cần ghi chú thì các bạn sẽ sử dụng đến hai cái bìa trên dưới này nữa, nhưng mà chúng ta sẽ ưu tiên ở bên trái và bên phải, chúng ta sẽ giống cho nó thẳng với nhau, hợp lý nhất có thể. Thì đó là ví dụ đó là cái mà mình mong muốn các bạn mới triển khai thì các bạn chỉnh lý bản vẽ của mình cho nó ngay ngắn. Và ngay cả những cái thông tin ở bên trong này, nếu được những cái thông tin bên trong này các bạn cũng nên trình bày cho nó ngay ngắn với nhau và tránh tình trạng ví dụ như thế này là một cái có thể sẽ gây ra cái rối loạn cho bản vẽ của bạn, là cái đường cắt này nó đi qua cái chữ, đi qua cái text. Ở trong trường hợp này cái text này mình khai báo là mình có một cái nền như cái text thì nó sẽ không bị ngắt đây. Và tốt hơn hết thì các bạn đừng cho cái đường này nó ăn vào một cái text nhé, và nó sẽ phải xích ra một chút xíu để làm gì, để tránh tình trạng nó ăn vào những cái text, sẽ gây tình trạng là các bạn đọc sai cái số liên quan đến cái chi tiết bản vẽ. Tương tự như vậy, ví dụ như đây là cái bản vẽ mà chi tiết mương thu nước ở trong cái clip trước, các bạn thấy là những cái ghi chú này các bạn mình luôn cố gắng là mình để cho nó nó gọn gàng nhất có thể và thẳng hàng với nhau nhất có thể, để chúng ta có một cái bản vẽ mà nó ổn định trước khi chúng ta đưa vào trong tờ giấy vẽ. Trên cái khung view này các bạn trình bày nó gọn gàng, nó ổn thì các bạn đưa vào trong tờ giấy, các bạn bố cục đưa trong sheet này, các bạn bố cục nó sẽ có nhiều cơ sở để làm cho bản vẽ ngay ngắn và ổn định hơn. Thì đó là cái nội dung thứ ba mình muốn nhắc nhở các bạn. Tóm lại của cái nội dung thứ ba là gì? Tức là khi các bạn trình bày các lớp thông tin về kích thước và ghi chú, các bạn cố gắng trình bày đều đặn và gọn gàng, làm sao cho đủ thông tin mà bản vẽ vẫn không bị rối. Và cái làm sao đó thì tóm tắt lại là những cái ghi chú này các bạn giống thẳng hàng với nhau, và những cái đường giống này các bạn cũng cố gắng là cho nó giống kiểu với nhau, tránh tình trạng là tránh tình trạng ví dụ cái ngang cái dọc rồi cái lại như thế này, ví dụ cái thẳng chéo xong rồi cái lại vòng xuống như thế này tùy hứng, thì nó sẽ không hay cho các bạn vẽ của bạn nhé. Và đó cũng là cái nội dung cuối cùng của trong clip này, muốn trao đổi đến với các bạn các cách để làm cho một cái detail view nó gọn gàng và nó đẹp. Ngoài ra các bạn có kinh nghiệm thì các bạn có thể là sau này các bạn làm việc thì các bạn có thể có những cái tinh chỉnh riêng của cá nhân của các bạn nữa, sẽ làm cho tốt hơn nữa. Nhưng mà các bạn nên cố gắng đảm bảo những cái vấn đề cơ bản mình đã trao đổi trong clip nhé. Clip xin phép kết thúc ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những clip trao đổi sau.